Thần chủ đại nhân. Tưởng Y Hàn, tổng tài tập đoàn Tưởng Thị. Ngài giấu kín thật kỹ. Thần chủ. Mời thần chủ đại nhân cưới tổng tài nhà ta. Tưởng tổng, chuyện này có phải quá đột ngột không? Hay là cô cho ta chút thời gian đi? Ta suy nghĩ đã. Gọi ta là Y Hàn. Alo, gì cơ? Mẹ ta nhập viện rồi. Xin lỗi, ta có việc gấp. Ta đi trước. Bác sĩ, mẹ ta sao rồi? Chúng ta đã cố gắng hết sức. Bà ấy có lẽ sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Mẹ, đằng nào cũng không tỉnh lại được. Ta thấy không cần điều trị nữa đâu. Lâm Thanh Tuyết, bạn gái của Sở Dương. Hay là rút ống thở ra luôn đi. Lâm Thanh Tuyết, cô có ý gì? Tuyết bảo bối. Triệu Thuận, công tử Triệu gia. Đây là thằng người yêu cũ vô dụng của em sao? Chuyện gì thế này? Đây là nhà có người sắp tiêu đời sao? Có cần ta gọi điện mang vòng hoa đến không? Ta liều mạng với anh. Khốn kiếp, tiêu đời đi, bảo vệ thân chủ. Hứa Linh Lung, thần chủ thân vệ. Bái kiến thần chủ. Hắn là thần chủ. Thần chủ gì chứ? Hắn chẳng phải là một tên phế vật sao? Còn dám bất kính với thần chủ, lấy mạng. Đi. Các người là do Tưởng Y Hàn phái đến phải không? Về nói với cô ta. Trịnh Hồng, trợ thủ của Linh Lung. Ta không có tâm trạng chơi với cô ta. Hắn không phải là thần chủ, nhưng hắn và thần chủ trông giống hệt nhau. Thần chủ tu luyện Cửu Long thần quyết, khí tức đã sớm hóa rồng. Ngươi xem, khí tức của hắn yếu ớt, đến đi còn không vững. Nhưng bên trong thần điện đã có nội loạn. Nếu để bọn chúng biết chúng ta không tìm được thần chủ, e rằng... Ngươi nói với bọn chúng, thần chủ hiện đang ở Bắc Cảnh, 3 ngày sau sẽ đến được Hải Thành. Thần Vương Yến 3 ngày sau cứ làm theo kế hoạch. Anh có muốn cứu mẹ mình không? Cô có thể cứu bà ấy, nhưng anh phải đáp ứng ta một điều kiện. Ta có thể cho mẹ anh ở bệnh viện tốt nhất, mời bác sĩ giỏi nhất. Ta không thể đảm bảo bà ấy sẽ tỉnh lại, nhưng nhất định sẽ không giống như bây giờ nằm ở đây chờ tiêu đời. Ta đồng ý với cô. Ta muốn anh giả làm thân chủ. Không được rồi, không chống đỡ được nữa rồi, thật sự không được nữa rồi. Thêm lần nữa, thần Vương Yến 3 ngày sau, danh lưu các giới, còn có cao tầng của thần điện cũng sẽ đến. Bây giờ anh muốn lấy giả đánh cháo, còn chưa xứng. Ta không được nữa rồi, thật sự không được nữa rồi. Đây là nhật ký cuộc đời của thần chủ. Học thuộc hết đi, ta học thuộc lòng từ lâu rồi. Sao có thể, mới có nửa ngày thôi đó. Từ nhỏ trí nhớ của ta đã rất tốt, nhìn một lần là nhớ. Linh Lung, ngươi xem bản tôn biểu hiện thế nào? Giống thật. Hắn đúng là có thiên phú kinh người. Hắn tuy rằng đã học thuộc lòng cuộc đời của thần chủ, nghi thái cũng học rất giống, nhưng chỉ bằng những thứ này, muốn ở trước mặt đám cáo già của thần điện trộn lẫn thật giả, còn kém xa lắm. Đại nhân, cô là có ý gì? Cô quá đáng rồi đấy nhé, thể chất của anh quá yếu, hơn nữa lại không có quy tắc gì cả. Trong vòng 3 ngày, ta nhất định sẽ khiến anh học được thần kỹ của thần chủ. 3 ngày sau. Là Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, tuyệt kỹ của thần chủ. Tuyệt kỹ này của thần chủ, một người bình thường như hắn sao có thể học được? Ta dường như ở trên người hắn nhìn thấy bóng dáng của thần chủ. Sau này kiếm của cô sẽ không chém được ta nữa rồi.
Tuy rằng cũng không học được Cửu Long Thần Quyết, nhưng dựa vào Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ là đủ để đánh cháo. Đợi đến Thần Vương Yến, ta giúp cô qua mặt bọn họ. Phải đáp ứng ta một chuyện. Chuyện gì? Đợi khi mẹ ta tỉnh lại thì giả làm bạn gái của ta để Trịnh Hồng đi cùng anh. Không được. Vì sao? Bởi vì dáng người cô chuẩn, có thể sinh con trai. Tổng, đã lâu không gặp, cô vẫn phong thái như xưa. Tưởng tổng, vị này là có thể đi cùng Tưởng tổng. Chắc hẳn quan hệ không hề tầm thường nhỉ. Kẻ hèn này là Chu Khởi Niên của Chu gia. Nếu đã có thể cùng Tưởng tổng đến đây, vậy hẳn là hậu duệ của một vọng tộc danh giá nào đó. Không biết có thể làm quen được không? Thần chủ thần điện, Lăng Thiên Chí Tôn. Thần chủ đến đây, có chỗ thất lễ, mong thần chủ thứ lỗi. Ngô gia chủ, Chu gia chủ. Hai vị thúc bá, đừng để hắn lừa. Hắn căn bản không phải thần chủ gì cả. Thì ra là Triệu thiếu. Cậu nói hắn không phải thần chủ. Không sai. Cái này, vị tiểu huynh đệ này, cậu tuy là bạn của Tưởng tổng, nhưng loại chuyện đùa này không thể tùy tiện nói ra. Đúng vậy, ta chờ đến tham gia yến hội đều là để chiêm ngưỡng dung nhan thần chủ. Tiểu huynh đệ, loại chuyện đùa này tuyệt đối không thể nói. Sao, ta nói ta là thần chủ, các vị không tin. Hắn nói ta không phải, các người liền tin. Tưởng tổng, đây là sao vậy? Vị bằng hữu này, đương nhiên hắn là thần chủ. Ta có thể chứng minh cho hắn. Tưởng tổng, có lẽ cô còn chưa biết, hắn chỉ là một tên lừa đảo. Hắn chỉ là một tiểu nhân viên làm việc ở Hải Thành 3 năm. Đến cái nhà cũng không mua nổi, xe cũng không mua nổi. Sao, giờ không muốn cố gắng nữa rồi, mà lại muốn dựa vào việc mạo danh thần chủ để ăn bám. Tưởng tổng, xem ra cô gặp phải người không ra gì rồi. Hôm nay, thần chủ thật sự sẽ đến Hải Thành. Đây là vinh hạnh của Hải Thành chúng ta. Chu Khởi Niên ta tuyệt đối không cho phép ai ở đây mạo phạm uy nghiêm của thần chủ. Ta cũng không đồng ý. Chúng ta cũng không đồng ý. Nể mặt Tưởng tổng, cậu từ đâu tới thì cút về đó. Chờ đã, ta có bằng chứng để chứng minh. Hắn chính là thần chủ đại nhân thật, không thể giả. Đây là thứ chỉ có thành viên quan trọng trong triều đình Long Quốc mới có tư cách tra duyệt báo chí Long Quốc. Trên này có bài báo về thần chủ, cùng với ảnh chụp lúc ngài ấy gặp quốc vân. Tự mình xem đi. Tiểu nhân có mắt như mù, đã mạo phạm thần chủ, mong thần chủ trách phạt. Bái kiến thần chủ đại nhân. Chuyện này không thể nào. Hắn chẳng phải là một tên phế vật sao? Tiêu tốn của ta 3 năm thanh xuân, ngay cả một cái túi hàng hiệu cũng chưa từng mua cho ta. Sao có thể là thần chủ của thế lực mạnh nhất đương thời? Từ lâu đã nghe nói thần chủ đại nhân muốn ẩn lui. Chắc hẳn 3 năm nay ở Hải Thành cũng là để trải nghiệm cái phàm trần tục thế này. Chỉ là không ngờ các người lại đối đãi với ngài ấy bằng bộ mặt này. Các người nhiều lần mạo phạm thân chủ. Sở Dương, dù sao chúng ta cũng đã yêu nhau 3 năm. Thật ra trong lòng anh vẫn còn có em đúng không? Lâm Thanh Tuyết, ta với cô không quen. Thần chủ đã nói không quen với cô, còn không mau lui xuống. Nếu thần chủ đã vào vị trí, vậy thì thần Vương Yến hôm nay ta thấy có thể bắt đầu rồi chứ nhỉ? Đợi đã. Triệu thiếu, cậu còn gì muốn nói sao? Ngô gia chủ, Chu gia chủ, các vị không thấy chuyện này rất kỳ lạ sao? Triệu thiếu, Tưởng tổng đã đưa ra bằng chứng, chứng minh thần chủ là thật. Sao cậu vẫn còn nghi ngờ Tứ Long Quốc nội san này là giả? Triệu thiếu, anh có biết mình đang nói gì không? Đương nhiên ta biết mình đang nói gì. Cái tên hàng giả sau lưng cô, mẹ hắn mắc bệnh nan y, hiện tại đang cần tiền gấp. Đúng vào thời điểm này cô lại có được Tứ Long Quốc nội san này. Cô không thấy tất cả quá trùng hợp sao? Ngụy Thanh, Ngụy đại nhân đến. Ta có thể chứng minh. Ngụy Thanh, chấp sự thần điện. Lời Triệu thiếu nói là sự thật. 3 ngày trước
Ta nhận được thông báo từ tổng bộ, thần chủ ở Bắc Cảnh hôm nay mới đến Hải Thành. Hơn nữa, khi thần chủ xuất hành, nhất định có thị vệ linh lung kề cận bảo vệ. Cậu chỉ có một mình. Hơn nữa 3 ngày trước đã đến Hải Thành. Sao có thể là thần chủ? Nếu không phải đi cùng Tưởng tổng, e rằng cậu ngay cả cửa cũng không vào được đâu nhỉ. Hay cho cậu, cậu đúng là một kẻ lừa đảo. Đáng lẽ nên nghĩ đến chuyện này sớm hơn. Tưởng tổng, lòng dạ hiểm ác. Ta đã nói từ lâu rồi, hắn chỉ là một tên vô dụng. Ngụy Thanh đại nhân, may mà ngài đến kịp thời, nếu không chúng ta đã bị hắn lừa rồi. Nếu sự tình đã rõ ràng, xin Ngụy chấp sự phân xử. Chú họ, kẻ này giả mạo thần chủ, gây rối trật tự thần Vương Yến, đây là trọng tội, cần phải phạt nặng. Phạt nặng? Các người cứ nhất định cho rằng ta là giả sao? Sở Dương, đến lúc này rồi, anh vẫn còn mong chờ kỳ tích xảy ra sao? Hắn là người của ta, cho dù có tội cũng nên do ta xử lý. Thuộc hạ đến chậm, xin thần chủ thứ tội. Sao có thể là thần chủ được? Hai người này ta đã gặp rồi, chính là diễn viên hắn tìm đến. Gan thật lớn, cô lại dám giúp kẻ này giả mạo thần chủ. Cô có biết đây là tội tử không? Tội tử? Anh chỉ là một chấp sự nhỏ bé của thần điện, cũng xứng định tội cho ta sao? Khẩu khí thật lớn. Gọi người cấp bậc trưởng lão đến gặp ta. Thần điện hạ hạt tam bộ, mỗi bộ có 3 vị trưởng lão. Các trưởng lão trừ bộ chủ của tam bộ thì không ai được phép ra lệnh. Cô là cái thá gì cũng xứng gặp trưởng lão sao? Ngụy đại nhân, thần chủ sắp đến rồi, xin Ngụy đại nhân ra tay dọn dẹp đám tạp nham này đi. Đúng vậy, đây là một đám lừa đảo, nói nhiều với chúng làm gì? Người đâu? Lôi chúng ra ngoài cho ta. Hỗn xược, các người không muốn biết ta là ai sao? Nghe cho kỹ đây, ta tên là Hứa Linh Lung. Hứa Linh Lung. Tên của Linh Lung đại nhân cũng là thứ mà ngươi dám gọi thẳng sao? Ngụy đại nhân, Hứa Linh Lung có phải là người mà ngài từng nhắc đến, là hộ vệ của thần chủ không? Không sai, cô ấy là Linh Lung đại nhân. To gan, thần chủ ở đây, các người còn không mau quỳ xuống tạ tội. Thần chủ, những người này phạm thượng, cần phải trừng trị, để răn đe kẻ khác, xử trí theo điện quy. Vâng, chú họ, mọi người đều bị bọn chúng lừa rồi. Hắn căn bản không phải là thần chủ đại nhân gì cả. Ngay cả Hứa Linh Lung này, cô ta cũng là giả. Chuyện này không phải là trò đùa. Ta nói điều này chắc chắn là có cơ sở. Nếu không, sao ta dám nói như vậy? Chú đứng lên trước đi. Thần chủ 3 ngày trước ở đâu? 3 ngày trước thần chủ ở Bắc Cảnh. 3 ngày trước mấy người này ở bệnh viện, đi theo Sở Dương lừa gạt. Thanh Tuyết có thể làm chứng. Bọn họ chính là một đám lừa đảo, rất dạn dĩ, biết rõ thần điện số người từng gặp thần chủ Linh Lung đại nhân không nhiều, cho nên lừa gạt tại thần Vương Yến. Mục đích của chúng chính là để lừa gạt, lễ vật dâng cho thần chủ. To gan, đúng là không coi trời đất ra gì. Ngay cả Ngụy đại nhân cũng suýt chút nữa bị lừa, khiến ta phải quỳ xuống. Ngụy đại nhân nhất định phải trừng phạt nặng bọn chúng. Nghĩ Ngụy Thanh ta phụng mệnh ở thần điện 10 năm, không ngờ hôm nay lại có người ở trước mặt ta giả mạo thần chủ. Ngụy đại nhân không cần tự trách, là do đám người này quá xảo quyệt. Cháu trai, hôm nay con lập công lớn cho ta. Đợi ta xử lý xong đám người mạo danh thần chủ này, sau đó sẽ tâu lên thần điện xin công cho con. Đợi Ngụy đại nhân xin công cho Triệu thiếu xong, Triệu thiếu có thể nhân cơ hội này kết nối với thần điện, dùng thần điện làm hậu thuẫn. Thành tựu của Triệu thiếu sẽ không thể lường được. Nếu bây giờ anh quỳ xuống cầu xin tha thứ, vẫn có thể giữ lại mạng. Một đám ngu xuẩn, kẻ sắp tiêu đời. Ta cần gì phải tranh cãi với ngươi? Đợi đến khi hai người các người đều bị xử tử, mẫu thân anh sẽ giao cho ta. Đến lúc đó sẽ đưa cả nhà các người đoàn tụ. Người thật to gan, có biết tội bất kính là tội tử. Hôm nay ta sẽ lấy thân phận trưởng tử Triệu gia, kêu gọi chư vị ban lệnh tru sát. Xin Ngụy Thanh đại nhân của thần điện chấp nhận tru sát kẻ giả mạo thần chủ này. Ngô gia ta đồng ý, ngay lập tức tru sát kẻ giả mạo thần chủ. Chu gia đồng ý,
lập tức tru sát kẻ giả mạo thân chủ. 立刻诛杀假冒神主之人。 Vì chư vị đều có ý này, vậy thì Ngụy Mỗ ta sẽ mượn đao của thần điện xử lý tên tặc này. 卫青， Ngụy Thanh, ngươi có nhận ra vật này không? Tử Ngọc Lạnh. Ngụy đại nhân, Tử Ngọc Lạnh là gì? Thần điện để phân biệt thân phận thành viên, dùng lệnh bài màu đỏ, cam, vàng, lục, lam, tràm, tím để phân chia. Trong đó, lệnh bài màu tím là cao nhất. Chỉ có thân tín của thân chủ và các đại trưởng lão mới xứng sử dụng Tử Ngọc Lạnh. Có biết Tử Ngọc Lạnh đại diện cho điều gì không? Kẻ nào dám bất kính với Tử Ngọc Lạnh, Hứa Linh Lung, nói cho chúng biết kết cục là gì. Đáng chu diệt. Còn diễn trò nữa, cô cũng coi như là một mỹ nữ khó gặp. Nếu cô tùy tiện tìm một người quyền quý mà dựa dẫm, nói không chừng có thể hưởng thụ vinh hoa cả đời. Nhưng cô lại cứ nhất quyết cùng Sở Dương kia tìm đường nộp mạng. Uổng phí cho cô một dáng vẻ xinh đẹp như vậy. 出言 Ăn nói sắc sược. Ngươi sống chán rồi sao? Đừng làm bẩn kiếm của ngươi. 卫青， Ngụy Thanh, 你可是 ngươi có biết 陈志 Trần Chí Tấn không? Trần Chí Tấn, một trong 9 vị trưởng lão của thần điện. Trần lão không chỉ là bá chủ Hải Thành, mà còn là đại trưởng lão của thần điện thương hội. Quyền cao chức trọng. Bọn tiểu nhân các người sao xứng nhắc đến tên ngài? 太成败， Bá chủ Hải Thành, Trần lão. Khó trách Trần lão những năm gần đây có thể ở Hải Thành thống lĩnh cả giới hắc bạch, không ai có thể cản nổi. Mạo danh thần chủ đã là tội tử, bây giờ còn dám nhắc đến Trần lão. Chẳng lẽ không biết thủ đoạn của Trần lão sao? Đắc tội với ngài ấy, ngươi không muốn từ đời cũng khó. Có lẽ trong mắt các người, 看来陈志 Trần Chí Tấn ở Hải Thành có thể hô mưa gọi gió, không được gọi thẳng tên. 但在我 Nhưng trước mặt ta và vị phía sau ta đây, ông ta không là gì cả, chỉ là con kiến thôi. To gan, dám làm nhục uy danh của Trần lão, 交出你 dạy ra thứ khốn kiếp như ngươi mới làm nhục uy danh của ông ta. Còn dám ăn nói sắc sược, bắt lấy cho ta. Để Trần Chí Tấn đến đây lĩnh tội, bằng không thì xóa tên khỏi thần điện. Hạn cho ngươi trong vòng 3 phút phải đến Thần Vương Yến, bằng không thì xóa tên khỏi thần điện. Tất cả dừng tay cho ta. Cung nghênh Trần lão. Trần lão đã đến, ta thấy kết cục của các người chỉ có thể thê thảm hơn thôi. Thật sao? Sở Dương, Trần lão đã đến rồi. Anh còn chiếm giữ Thần Vương tọa, không chịu xuống. Sao? Còn muốn tiếp tục mạo danh thần chủ, định lừa gạt cả Trần lão sao? Thần Vương tọa này vốn dĩ đã chuẩn bị cho ta. Nếu ta không ngồi thì còn ai dám ngồi? Hoang đường. Thần Vương tọa sao có thể cho ngươi làm bẩn lần nữa? Đồ không biết điều, còn không mau cút xuống Thần Vương tọa cho ta. Ngươi tiêu đời đến nơi rồi, còn mạnh miệng sao? Các người đang làm gì vậy? Trần lão, mấy tên lừa đảo này mạo danh thần chủ, mưu toan lừa gạt lễ vật mừng thần chủ của các danh môn quyền quý, bị chúng ta vạch trần, còn xin Trần lão giáng tội nặng trừng phạt. Lừa đảo, một đám lừa thầy dối bạn. Chuyện này cũng trách chúng ta sơ suất, để loại tiểu nhân này trà trộn vào hiện trường. Tiểu nhân đắc chí. Trần lão, ý ngài là đang trách chúng ta không xử lý tốt chuyện nhỏ này. Cần gì để Trần lão đích thân đến đây? Trần lão đã ở đây rồi, chi bằng ngài chủ trì đại cục, đối phó với loại tiểu nhân này. Cứ để chúng ta làm thay. Ngươi là cái thá gì mà có tư cách nói chuyện ở Thần Vương Yến? Trần lão, ta là Triệu Thuận, trưởng tử của Triệu gia Hải Thần. Vụ lừa đảo của đám tiểu nhân này là do ta vạch trần đấy. Đúng vậy, Trần lão. Triệu Thuận lập được công trong chuyện này. Lập công? Ngụy Thanh, các người to gan thật đấy. Mạo phạm thân chủ còn muốn lĩnh công. Ngữ khí của Trần lão dường như có chút bất mãn với hành động của chúng ta. Hơn nữa, lúc nãy ngài ấy nói chúng ta mạo phạm thân chủ. Chẳng lẽ không? Chắc là Trần lão cũng nhầm lẫn rồi. Trần lão, ngài có lẽ không biết, mấy tên lừa đảo này không những mạo danh thần chủ mà còn mạo phạm uy danh của ngài.
Thật đáng hận mà. Đúng vậy, Trần lão. Đám người này lòng dạ khó lường. Ngài vẫn nên lập tức giáng tội nghiêm trị bọn chúng đi. Nghiêm trị? Ta thấy người nên bị trừng phạt là các người mới đúng. Trần lão, ngươi là cái thứ gì mà dám chỉ huy ta? Trần lão, chúng ta đây cũng là vì... Khi nào thì đến lượt ngươi được lên tiếng về chuyện của thần điện. Nhưng mà chúng ta... Trần lão, ta nói không đủ rõ ràng sao? Người nên bị trừng phạt là các người. Trần lão. Cút. Trần lão nổi giận như vậy đều là do đám người này làm loạn thần Vương Yến, khiến Trần lão nổi trận lôi đình. Lần này chúng ta cũng phải chịu vạ lây rồi. Đều tại đám hàng giả khốn kiếp này. Sở Dương. Trần lão nổi giận. Chuyện hôm nay ta xem anh xử lý thế nào. Trần Chí Tấn. Trưởng lão thần điện. Trần Chí Tấn. Bái kiến thần chủ. Trần lão lại đi quỳ lạy cái tên hàng giả này. Chuyện này không thể nào. Đám người này chắc chắn giấu giếm những thủ đoạn khác. Ngay cả Trần lão cũng bị lừa rồi. Tuyệt đối không thể nào. Thuộc hạ đến chậm, xin thần chủ trách phạt. Trần Chí Tấn, ngươi ở Hải Thành đúng là hô mưa gọi gió. Thần chủ, trách nhiệm đều tại ta. Xin thần chủ ban tội cho thuộc hạ. Nhất định cho ngài một lời giải thích thỏa đáng. Trần lão, ngài là bá chủ Hải Thành, hà tất phải khúm núm trước bọn chúng. Chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Hiểu lầm? Trần lão, ngài chắc chắn là nhìn lầm rồi. Bọn chúng chắc chắn là giả. Trần Chí Tấn, nói cho hắn biết ta là thật hay giả. Ngươi hết lần này đến lần khác mạo phạm thần uy của thân chủ. Ngươi đáng tội gì? Trần lão. Chú họ đưa xuống. Đương nhiên, người của ai thì người đó tự mình thu dọn. Đêm nay phàm là kẻ nào không tôn trọng thần chủ, ta sẽ toàn bộ thanh toán. Thần chủ là chúng ta, có mắt không tròng, xúc phạm thân chủ, mong thần chủ tha thứ cho. Đám người này ta phải tha thứ cho bọn chúng sao? Nhớ kỹ, anh là thần chủ, hành sự theo phong cách của thần chủ. Ta là thần chủ, hành sự theo phong cách của thần chủ. Ngô gia chủ, Chu gia chủ, các người không phải muốn định tội ta sao? Không, là chúng ta bị tiểu nhân che mắt. Xin thần chủ đại nhân đừng chấp nhất chuyện nhỏ. Một câu tiểu nhân che mắt là muốn bỏ qua sao? Như vậy chẳng phải quá dễ dàng rồi sao? Lôi ra ngoài. Thần chủ, chuyện này đều là hiểu lầm thôi. Đều là Triệu Thuận. Là hắn ta xúi giục chúng ta. Đúng vậy, chính là hắn, Triệu Thuận. Hắn xúi giục chúng ta, không phải ta. Nợ của Triệu Thuận, Lâm Thanh Tuyết, ta lát nữa sẽ đích thân thanh toán. Về phần các người, đã là hiểu lầm, vậy bản tôn sẽ không truy cứu nữa. Các người tự mình giải quyết đi. Thần chủ tha mạng, chúng ta không dám nữa. Thần chủ tự mình giải quyết đã là sự khoan dung lớn nhất của thần chủ rồi. Còn không mau tạ ơn thần chủ. Thần chủ, ta nguyện ý đem hết hiến dâng tài sản của Chu gia, người của Chu gia, nguyện đời đời vì thần điện hiệu lực. Ta cầu xin ngài tha cho Chu gia chúng ta một con đường sống đi. Thần chủ, Ngô gia ta cũng nguyện hiến dâng tất cả. Cầu xin thần chủ, xin hãy tha cho ta một con đường sống. Ngô gia và Chu gia này là những hào môn hàng đầu của Hải Thành, không ngờ vì để bảo toàn tính mạng nhỏ bé của mình lại hiến dâng tất cả gia sản. Đây chẳng lẽ chính là sức mạnh của thần điện? Triệu thiếu, nếu Sở Dương thật sự là thần chủ, chúng ta phải làm sao đây? Phải làm sao? Ta biết làm sao được chứ? Hiến dâng toàn bộ gia sản, cả đời phục vụ cho thần điện. Chỉ là ta vẫn phải suy nghĩ thêm.
Suy nghĩ thêm không phải là phong cách của thần chủ. Giang Phong bái kiến thần chủ. Trần lão, ông thật sự đã già rồi. Chút chuyện nhỏ này cũng không thể giúp thần chủ giải quyết, còn cần thần chủ đích thân ra tay giải quyết. Thật sự là vô dụng. Giang Phong này là chủ của chiến bộ, là yếu tố bất ổn nhất trong thần điện của chúng ta. Nếu bị anh ta phát hiện, để lộ sơ hở, hôm nay anh và ta đừng mong sống sót. Thủ lĩnh của chiến bộ có phải rất lợi hại không? Nếu anh ta ra tay với ta thì phải làm sao? Anh và ta đều phải tiêu đời. Trần Mỗ tuy già nhưng cũng biết thần Vương Yến hôm nay là tiệc mừng thần chủ trở về. Sau 3 năm mà tổ chức, ngươi ở đây lấy mạng người trước mặt mọi người, chẳng phải là không thích hợp sao? Không thấy chút máu, làm sao có thể khiến đám danh môn vọng tộc này ngoan ngoãn hơn được chứ? Giang Phong, thần chủ còn chưa lên tiếng, ngươi dám tự ý dùng hình máu nhuộm yến tiệc. Trước khi ngươi hành sự, chẳng lẽ không xin chỉ thị của thần chủ sao? Đúng là nên xin chỉ thị một tiếng, nhưng thần chủ cũng phải ở đây mới được chứ. Giang Phong, lời này là có ý gì? Đồ giả mạo, câm miệng cho ta. Giang Phong chiến thần là người có địa vị cao trong thần điện, nếu không nắm chắc và có chứng cứ đầy đủ sẽ không nói như vậy đâu. Vậy Sở Dương thật sự là già? Ta đã nói rồi mà, Sở Dương trước kia rõ ràng chỉ là một tên phế vật, sao có thể là chiến thần được chứ? Giang Phong, ngươi dám bất kính với thần chủ, ngươi có biết hậu quả không? Hậu quả chi bằng nghĩ đến kết cục của ngươi trước đi. Bớt lo đi, ngươi không phải là đối thủ của ta. Giang Phong, ngươi tuy là chủ của chiến bộ, nhưng 3 bộ của thần điện đều tôn thần chủ làm chủ. Kẻ nào bất kính thần chủ, ai cũng có thể chu diệt. Trần lão, lời này của ông ta không thích nghe rồi đấy. Ta Giang Phong từ chiến bộ một đường đi đến vị trí ngày hôm nay, dựa vào sự dẫn dắt của thần chủ. Sao ta có thể không tôn trọng thần chủ được chứ? Chỉ là vì ở trước mặt ta đây là đồ giả mạo, người bảo ta kính hắn thế nào? Hôm nay là thần Vương Yến, sao lại có nhiều người nghi ngờ thần chủ như vậy? Lẽ nào hắn ta là giả thật sao? Giang Phong, thần chủ 3 năm chưa từng xuất hiện, nhưng đây không phải là lý do để ngươi nghi ngờ ngài ấy. Không có bằng chứng, chỉ bằng một điều này thôi ta có thể khởi động Tam bộ hội thẩm trị tội bất kính của ngươi. Trong 3 năm này, ta nghe không ít lời đồn đại, đều nói chủ của chiến bộ thèm muốn vị trí thần điện. Giữa đám đông nghi ngờ thân phận của ta, ta thấy người muốn thay thế thì có. Vị trí thần điện, người có năng lực thì ở. Đừng nói thần chủ hôm nay không có ở đây, dù có ở đây đi chăng nữa, ta cũng dám nói những lời này. Ngươi nói thần chủ không có ở đây là có ý gì? 3 năm trước, thần chủ đã khai chiến chư thần ở Bắc Cảnh, một người chống lại 18 quốc chiến thần. Chuyện này các người còn nhớ chứ? Trận chiến này vô song trên đời, ai cũng biết, ai cũng tỏ. Nhưng tin tức xác thực ta nhận được, thần chủ trong trận chiến đó đã trúng độc huyết Đà La, đã sớm tử trận. Cái gì? Thần chủ đã tử trận? Ngươi dám nói thần chủ đã mất? Thật là đại nghịch bất đạo. Hứa Linh Lung, đừng tưởng rằng ngươi kiếm một tên giả mạo là có thể qua mắt được ta. Hoang đường, nói bậy cũng phải có chừng mực. Chỉ bằng một vài tình báo không rõ nguồn gốc mà đã nghi ngờ thần chủ như vậy, đúng là chuyện nực cười. Có phải chuyện nực cười hay không, ta tự sẽ chứng minh chiến lược thần chủ vô song trên đời. Hôm nay Giang Phong mạo muội muốn cùng thần chủ luận bàn một phen, thân phận thần chủ là thật hay giả. Thử một lần là biết. Ngươi to gan thật đấy, dám khiêu chiến thần chủ. Linh Lung nói đúng,
Giang Phong này đúng là khó đối phó. Sao? Thần chủ không dám sao? Bản tôn hôm nay không muốn động võ. Nếu Giang Phong chiến thần muốn luận bàn, đợi đến khi thần vương yến hôm nay kết thúc, rồi đến tìm ta cũng không muộn. Vượt qua cửa ải trước mắt đã rồi tính. Xem ra thần chủ đúng là sợ rồi. Người hỗn xược. Hỗn xược. Tốt thôi. Vậy thì hôm nay ta, Từ Biêu sẽ hỗn xược một lần. Cũng muốn xin thần chủ chỉ giáo một phen. Không biết thần chủ có thể thành toàn cho ta không? Thần chủ thật sự không dám đáp lời. Lẽ nào thật sự như lời Giang Phong chiến thần nói? Thần chủ ngài là giả. Chư vị, thần chủ chiến lược vô song, ngay cả chiến thư của Từ Biêu đại nhân cũng không dám nhận. Chẳng lẽ là do hắn chột dạ? Nếu cứ như trước đây, lũ tiểu nhân vật này dám lớn tiếng như vậy, đã sớm bị thần chủ một chưởng đánh tiêu đời rồi. Nhưng hôm nay thần chủ lại khác thường. Trước sau vẫn không hề đáp lời. Chẳng lẽ thật sự như Giang Phong nói là đồ giả mạo? Ở đây cũng có người hiểu chuyện đấy. Chiến thần đại nhân, tiểu nhân Triệu Thuật. Ta đã từng nói thần chủ này là giả rồi. Chỉ tiếc là lời tiểu nhân nói không có trọng lượng, không ai tin mà thôi. Ta tin ngươi. Hôm nay thần vương yến, chúng ta đến đây đều là để chiêm ngưỡng gương mặt của thần chủ. Nếu thần chủ này là giả, chẳng phải là làm lạnh lòng các tộc ở Hải Thành hay sao? Dám thẳng thắn như vậy. Ngươi cũng không tệ. Ta Ngô Mỗ nguyện thay mặt các tộc Hải Thành thỉnh mạnh. Xin thần chủ chấp nhận đề nghị của Giang Phong chiến thần, tự chứng minh sự trong sạch. Ta Triệu Mỗ cũng nguyện thay mặt các tộc Hải Thành thỉnh mạnh. Xin thần chủ tự chứng minh sự trong sạch. Trong thần vương yến, các người hết lần này đến lần khác phạm thượng, thật sự là không muốn sống nữa sao? Thần chủ sao còn chưa ra tay? Chẳng lẽ thật sự là giả? Nếu thần chủ không dám ứng chiến, vậy chính là giả. Đúng vậy, không ứng chiến, không đáp lời, nhất định là giả. Đã là giả, ta sẽ thay mặt thần điện bắt lấy nghịch tặc này để khôi phục uy danh của thần điện. Tuyệt kỹ của thần chủ, Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ. Không thể nào, một kẻ giả mạo sao có thể biết tuyệt kỹ của thần chủ? Cũng mày đã học được trước. Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, dựa vào tuyệt kỹ này của thần chủ, chắc là có thể trấn áp được đám người chiến bộ này. Xem ra mọi người vẫn còn hiểu lầm về thần chủ. Giang Phong, thần chủ đã dùng tuyệt kỹ Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ. Ngươi còn gì để nói? Xem ra đúng là một sự hiểu lầm. Hiểu lầm? Giang Phong, ta thấy ngươi có ý đồ phản nghịch. Thật sự cho rằng thần chủ 3 năm không xuất hiện có thể tùy tiện khiêu chiến uy nghiêm của ngài ấy sao? Đại nhân cứu tôi. Hôm nay bản tôn chỉ cảnh cáo, các người còn dám hỗn xược, nhất định trảm không tha. Từ Biêu xin tuân theo giáo huấn của thần chủ. Tạ thần chủ tha mạng. Đại nhân thần chủ quả nhiên đã trở lại. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Thần chủ đã trở lại. Không thể nào. Tin tức của ta là từ thượng kinh truyền đến. Vị đại nhân kia không thể nào sai sót được. Vậy thì trước mắt chỉ còn một khả năng. Gì? Hứa Linh Lung tìm một kẻ giả mạo, còn dạy cho hắn tuyệt kỹ của thần chủ. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Chẳng qua chỉ là đang cố gắng chống đỡ mà thôi. Không sao, may mắn là ta còn giữ lại một chiêu cuối cùng. Chờ mà xem kịch hay đi. Trò hề hôm nay đã đủ nhiều rồi. Truyền lệnh xuống. Kẻ nào hôm nay dám phạm thượng, đợi yến tiệc kết thúc sẽ tính sổ một lượt. Xin tuân lệnh thần chủ. Xin tuân lệnh thần chủ. Hải Thành Tưởng Thị tặng một cây tuyết sâm ngàn năm, một khối đế vương phỉ thúy, một chiếc siêu xe phe ra gì. Thần chủ, hôm nay khách khứa đều chuẩn bị qua mừng.
Giang Phong ta đương nhiên không thể ngoại lệ. Dâng quà mừng. Cái này, ánh sáng gì vậy? Chói đến mức không mở nổi mắt. Đây là Vô Song Thần Vương Kiếm. Không sai, Vô Song Thần Vương Kiếm là Âu Trị Tử đệ nhất đại sư đúc kiếm, đích thân chế tạo trong lịch sử Long Quốc, là kiếm đeo bên người của thần chủ đại nhân. Âu Trị Tử chính là Âu Trị Tử, người đã tạo ra Trạm Lư, Thuần Quân, Cự Quyết, Ngư Trường, Thắng Tà, 5 thanh kiếm nổi tiếng. Đúng vậy, Âu Trị Tử đã lấy huyền thiết ngàn năm và thiên thạch ngoài vũ trụ tạo thành thanh Vô Song Thần Vương Kiếm này. Thần chủ chính là chủ nhân đương thời của thanh kiếm này, đương thế kiếm chủ. Kiếm này là đứng đầu 5 kiếm: Trạm Lư, Thuần Quân, Cự Quyết, Ngư Trường, Thắng Tà. Một khi kiếm này xuất ra, 5 vị kiếm chủ còn lại nhất định sẽ đến triều bái. Hắn muốn dùng Thần Vương Kiếm để dò xét anh, vậy ta phải làm sao? Anh lát nữa, Giang Phong hôm nay mạo muội xin kiếm chủ rút kiếm, triệu hồi các kiếm chủ khác hiện thế, chứng minh thân phận kiếm chủ cho thế nhân. Thần Vương Kiếm thật sự thần kỳ như vậy sao? Kiếm chủ rút kiếm, các thanh danh kiếm khác cũng sẽ có cảm nhận. Thật hay giả vậy? Thần Vương Kiếm là thần kiếm hiếm có, kiếm chủ rút kiếm, các vị kiếm chủ khác sẽ cảm nhận được. Nếu người khác rút kiếm sẽ bị phản vệ, chắc chắn phải tiêu đời. Giang Phong chiến thần này là muốn dùng cái này để giám định hắn rốt cuộc là thật hay giả. Quả nhiên là cao tay. Giang Phong, ngươi vẫn còn nghi ngờ thân phận của ta. Chuyện trước kia bản tôn không so đo với ngươi, nhưng ngươi cũng đừng quá phận. Thần chủ không dám rút kiếm là sợ bị phản vệ. Thần chủ rộng lượng, cho ngươi cơ hội, nhất định là muốn chọc giận thần chủ sao? Cho ta cơ hội. Chư vị, ta có được tin tức xác thực, thần chủ đã sớm tự trận ở Bắc Cảnh. Đây cũng là nguyên nhân Thần Vương Kiếm bị thất lạc. Nhưng mà thần chủ chẳng phải đã từng biểu diễn Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ rồi sao? Chẳng lẽ vẫn chưa đủ để chứng minh hắn là thần chủ thật sao? Đương nhiên không thể chứng minh. Tuyệt kỹ của thần chủ không phải chỉ có thần chủ mới có thể luyện thành. Ví dụ như cái này, Huyền Hư Thủ. Giang Phong, sao ngươi biết Huyền Hư Thủ? Ta đã nhiều lần thấy thần chủ sử dụng Huyền Hư Thủ, liền thử dùng phương thức vận khí của thần chủ để thi triển, nghiên cứu nhiều ngày. Thật sự ta đã luyện thành. Giang Phong chiến thần này không được thần chủ chỉ điểm, cũng không có bí kíp tuyệt kỹ, vậy mà cũng có thể học được bí pháp này. Không tệ. Nếu thần điện xuất hiện kẻ phản bội, đem phương pháp này truyền thụ cho người khác, cộng thêm siêng năng luyện tập, nhất định có thể luyện thành tuyệt kỹ của thần chủ. Ngươi có ý gì? Tuyệt kỹ của thần chủ không thể chứng minh thân phận thần chủ, chỉ có rút ra thanh Thần Vương Kiếm kia, triệu hồi những kiếm chủ khác mới có thể chứng minh thân phận là thật. Nếu đã như vậy, vẫn là mời thần chủ rút Thần Vương Kiếm, tự chứng minh thân phận. Ngươi có biết Thần Vương Kiếm rút kiếm sẽ đổ máu? Ngươi chắc chắn muốn ta rút kiếm. Giang Phong, ngươi có công giúp ta tìm lại Thần Vương Kiếm. Đợi yến hội kết thúc, bản tôn sẽ luận công ban thưởng. Linh Lung, giúp ta đem Thần Vương Kiếm về. Tuân mệnh. Chư vị cường giả võ đạo cấp bậc đại tông sư như Hứa Linh Lung, dù chỉ là hành động lấy kiếm đơn thuần, đều bị phản phệ đến thổ huyết. Đây chính là sự bá khí của Thần Vương Kiếm. Thì ra là như vậy. Giang Phong chiến thần này nói thật, Thần Vương Kiếm này quả thật có linh tính, không phải kiếm chủ rút kiếm, vậy thì chắc chắn phải tiêu đời. Xem ra đây cũng là lý do thần chủ không dám rút kiếm, vì sợ lộ tẩy.
Còn dám bất kính với thần chủ, ta xử lý ngươi. 就是啊， Triệu thiếu, cô ta hung dữ với ta. Được rồi, Tuyết bảo bối, đừng lo lắng. Đợi Giang Phong chiến thần vạch trần âm mưu của bọn họ. Bọn họ chính là chuột chạy qua đường, ai cũng đánh. Đến lúc đó, ta sẽ khiến chúng nó trả lại gấp 10 lần. Thần chủ, hôm nay điều tiếng chất vấn thực sự quá nhiều. Để chứng minh sự trong sạch của thần chủ, lão phu khẩn thỉnh thần chủ rút kiếm, triệu hồi 5 đại kiếm chủ, phô bày uy lực, để thiên hạ không dám vọng ngôn. Thần chủ, ngay cả Trần lão đã nói như vậy rồi, ngài còn đang do dự gì nữa? Ta vừa không phải đã nói rồi sao? Thần vương kiếm, rút kiếm sẽ đổ máu. Các người chẳng lẽ muốn ta huyết tẩy thần vương yến? Như vậy đi, chỉ cần thần chủ chịu rút kiếm, thuộc hạ Từ Biêu nguyện ý vì thần chủ tế kiếm. Vừa rồi thần chủ đã nói rồi, thần vương kiếm, rút kiếm sẽ đổ máu. Hắn không muốn buổi tiệc hôm nay biến thành một bữa tiệc máu lạnh. Xin các người đừng ép hắn nữa. Cô cho rằng ta đang ép hắn sao? Mặc dù bọn họ nguyện ý tế kiếm, nhưng mà sinh mạng của bọn họ chẳng lẽ không phải là sinh mạng sao? Sinh mạng của bọn họ thật sự không phải là sinh mạng. Giang Phong, người thân là chủ của chiến bộ thần điện, lẽ ra phải tuân thủ pháp kỷ thần điện. Hành vi hiện tại của ngươi quá làm bản tôn thất vọng. Ngươi cho rằng ta sẽ để ý đến cách nhìn của ngươi sao? Ngươi hỗn xược, hôm nay ta cứ hỗn xược đấy. Ta xem ai có thể làm gì được ta. Thần chủ, Giang Phong tuy là chiến thần, nhưng người này hành sự càng ngày càng điên cuồng. Còn xin thần chủ đích thân ra tay dạy dỗ người này, để chỉnh đốn kỷ cương thần điện. Chỉ sợ cái hàng giả trước mắt này căn bản không có thực lực để đấu một trận với Giang Phong chiến thần đâu nhỉ? Từ Biêu, ý của ngươi là gì? Trần lão, ngài còn nhìn không ra sao? Hắn chỉ là một kẻ học được vài chiêu tuyệt kỹ của thần chủ mà thôi, căn bản không có thực lực để đấu một trận với Giang Phong chiến thần. Từ Biêu, ngươi không sợ thần chủ thật sự lấy ngươi tế kiếm sao? Chỉ là không biết thần chủ có dũng khí rút kiếm triệu hoán kiếm chủ hay không. Đồ đê tiện, dám cắn ta. Thần vương kiếm ra khỏi vỏ rồi. Hắn dường như không bị phản phệ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Linh Lung đại nhân chỉ chạm vào kiếm thôi đã bị phản phệ rồi, còn hắn lại thật sự rút thần vương kiếm ra. Hắn vậy mà lại rút thần vương kiếm ra được. Ta không bị phản phệ. Vừa nãy là ai nói muốn tế kiếm ấy nhỉ? Giang Phong, ta đã nói rồi, thần vương kiếm ra khỏi vỏ ắt phải thấy máu. Bây giờ kiếm đã ra khỏi vỏ, ngươi nói nên xử lý như thế nào đây? Không đúng, mặc dù rút thần vương kiếm không bị phản phệ, nhưng thần vương kiếm lại có phản ứng với 5 thanh danh kiếm khác. Vì sao không thấy 5 vị kiếm chủ khác hiện thế? 5 vị kiếm chủ ở 4 phương trời, thân cư ở đâu không ai biết. Nói không chừng giờ phút này đang bận chuyện khác. Chẳng lẽ đây cũng là lý do người nghi ngờ thân phận thần chủ sao? Thần vương kiếm ra khỏi vỏ liền có thể truyền khắp bát phương. Bọn họ nhận được tin triệu hồi nhất định sẽ đến hiện thân. Giang Phong chiến thần, Linh Lung nói không sai. Cho dù tất cả các kiếm chủ đều ở Hải Thành, cũng cần một khoảng thời gian mới có thể đến kịp chứ. Lão Trần nói rất đúng, kiếm chủ không bao giờ dễ dàng hiện thân. Dù cho cảm ứng được ta dùng thần vương kiếm triệu hồi đến cũng cần một khoảng thời gian nhất định. Vậy thì cho các người nửa tiếng, đủ không? Được.
Mau đi tìm vài người đóng giả kiếm chủ đi. Bắt đầu từ bây giờ, bất kỳ ai cũng không được rời khỏi đại sảnh nửa bước. Kẻ trái lạnh, tiêu đời. Đại nhân, Giang Phong này quá đáng rồi. Giang Phong là chủ của chiến bộ, không chỉ bản thân thực lực mạnh mẽ, trong tay càng có 10 vạn tướng lĩnh. Người này không thể xem thường. Vậy chúng ta phải làm sao? Tùy cơ ứng biến. Nếu thần chủ ở đây, những vấn đề này nhất định có thể dễ dàng giải quyết. Thần vương kiếm này đã rút ra rồi, nhưng vẫn chưa thấy các kiếm chủ khác. Điều này cho thấy chắc chắn có ẩn tình. Hắn chỉ là một kẻ vô dụng. Còn tưởng rằng ngồi lên thần vương tọa thì có thể từ con cẩu biến thành chân long sao? Nửa tiếng đã đến. Xin lỗi, ta vẫn không thấy có kiếm chủ nào được triệu hồi đến. Điều này chỉ có thể chứng minh một điều: ngươi là giả. Đại nhân, người của chiến bộ đã bao vây thần điện rồi. Giang Phong, ngươi tự ý điều động binh lực chiến bộ bao vây thần vương yến là có ý gì? Ta có ý gì? Thanh trừ tên hàng giả như ngươi. Ta thân là chủ của chiến bộ, đương nhiên phải vì thần điện mà bắt giữ kẻ giả mạo thân chủ. Người đâu? Bắt chúng lại. Giang Phong chiến thần đã ra lệnh cho người bao vây nơi này. Ta xem Sở Dương này còn diễn thế nào. Thằng hề vẫn mãi là thằng hề, trước sức mạnh tuyệt đối không chịu nổi một kích. Một kẻ giả mạo làm lỡ thời gian của mọi người lâu như vậy, đáng lẽ nên tiêu diệt ngay tại chỗ. Giang Phong, ngươi muốn tạo phản sao? Giang Phong, ngươi có biết ngươi đang làm gì không? Trần lão, ông tuổi cao rồi, một số việc nên làm ngơi cho xong. Người đâu? Mời Trần lão xuống nghỉ ngơi. Giang Phong, vì hành vi hôm nay của ngươi, thần điện Tam Bộ sẽ phán xét ngươi. Có ta ở đây, ta xem ai dám động đến thần chủ. Bọn ta khẩn cầu Giang Phong chiến thần bắt giữ tên thần chủ giả mạo. Xin Giang Phong chiến thần hạ lệnh bắt giữ kẻ giả mạo. Xem ra không chỉ có ta, toàn bộ yến hội này đều đang nghi ngờ các người. Nếu đã như vậy, ta sẽ thay thần điện bắt giữ kẻ phản nghịch. Người đâu? Bắt chúng lại. Lũ sâu kiến dám mạo phạm thiên uy, lấy mạng. Thuần quân kiếm chủ Mạc Thiên Cơ, ngư trường kiếm chủ Từ Bất Bại, thắng đả kiếm chủ Thủy Thần Nguyên, bái kiến thần chủ. Kiếm chủ thật sự đã đến rồi. Giang Phong tên khốn kiếp này, lần này xem ngươi đối phó thế nào. Tuyệt vời, Sở Dương thật sự đã triệu hồi kiếm chủ đến rồi. Mấy vị này chính là những kiếm chủ đương thời. Sở Dương chỉ là một phế vật. Thật sự đã thông qua thần vương kiếm triệu hồi kiếm chủ đến rồi. Chẳng phải Sở Dương là đồ giả mạo sao? Sao có thể như vậy? Nếu như họ là thật, vậy thì những lời tôi vừa nói chẳng phải là tội đại bất kính sao? Ngươi triệu hồi tới không phải, mặc dù không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng sự xuất hiện của kiếm chủ đủ để giải quyết nguy cơ của chúng ta. Thưa đại nhân, có khi nào là tình báo từ phía ngài đã xảy ra vấn đề? Hắn thật sự là thần chủ. Đại nhân, tin tức của ta là từ vị kia ở Thượng Kinh. Không thể sai được. Chắc chắn có vấn đề ở đây. Giang Phong, kiếm chủ đã đến. Ngươi còn gì muốn nói không? Không đúng. Kiếm chủ có 5 người, nhưng ở đây chỉ có 3 người. Ta hiểu rồi. Nói, ta đoán rằng 3 vị kiếm chủ này đến chắc chắn là do Trần lão làm. Trần lão vừa mới bị đuổi đi, 3 vị kiếm chủ này liền đến. Có trùng hợp như vậy sao? Ta đoán rằng chắc chắn là Trần lão cố ý giúp tên thần chủ giả mạo này. Thảo nào số lượng không đúng. Chắc chắn là Trần lão tạm thời mời người. Thời gian gấp rút nên chỉ mời được 3 người biết kiếm thuật. Giang Phong đại nhân, Triệu thiếu gia nói có vài phần có lý. 3 vị này tuy tinh thông kiếm thuật, nhưng chưa chắc đã là kiếm chủ thật sự. Hơn nữa, Trần Chí Tấn đó vốn dĩ nghe lệnh Hứa Linh Lung. Trần Chí Tấn này vừa đi, 3 vị này liền đến. Sao lại có chuyện trùng hợp như vậy? Bọn họ thật sự là kiếm chủ sao? Không biết.
Kiếm chủ vốn dĩ luôn thần bí, thần chủ cũng chỉ trong trận chiến chư thần ở Bắc Cảnh mới triệu hồi. Ta cũng chưa từng gặp. Bọn họ thật sự không phải là người cô tìm sao? Ta suýt chút nữa còn tưởng là do anh gây ra đấy. Trần Chí Tấn, ngươi giỏi lắm. Dám cấu kết với bọn chúng. Không vội, chúng ta có rất nhiều thời gian. Từ từ chơi với lão già đó. Hiện tại trước mắt, việc cấp bách là phải khống chế bọn chúng trước đã. Ta nhận được. Tinh Thần Vương kiếm triệu hồi mà đến, bảo vệ thần chủ chu toàn. Các người nếu dám bất kính với thần chủ, hỏi xem chúng ta có đồng ý hay không trước đã. Chỉ bằng mấy người các người cũng dám cản đường ta. Ta thấy các người đúng là chán sống. Tiểu tử, khẩu khí lớn thật, dám bất kính với các kiếm chủ. Kiếm chủ thật sự có 5 người, mà các người chỉ có 3 người. Chỉ bằng các người, 3 năm trước ta theo thần chủ chinh chiến Bắc Cảnh, đối đầu với chiến thần của 18 quốc gia. Trận chiến đó vô cùng thảm khốc. 2 vị kiếm chủ Trạm Lư và Cự Quyết đã sớm bỏ mình. Thần chủ dẫn 5 đại kiếm chủ chống lại địch quốc. Vì nước đổ máu, thật đáng khâm phục thay, mới có được quốc thái dân an như ngày nay, phồn vinh thịnh vượng. Các người không biết cảm ơn, ngược lại còn nghi ngờ ngày ấy, thật khiến người ta lạnh lòng. Nếu các người dám bất kính với thần chủ, bọn ta nhất định sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Trần lão tìm mấy diễn viên này khá kinh nghiệm đấy. Anh vẫn nên nghĩ xem, lát nữa bọn họ bị vạch chân rồi, anh định chạy thế nào đây? Lát nữa thời cơ không đúng, ta sẽ ở lại cản. Anh chạy đi. Bắt đầu lên kế hoạch bỏ trốn rồi. Xem ra bọn họ đúng là giả. Giả hay thật, trong lòng anh không rõ sao. Anh thật sự cho rằng không có thần điện của thần chủ gia trì, ai cầm kiếm lên cũng có thể triệu hồi kiếm chủ sao? Bắt lấy chúng. Kẻ nào dám phản kháng, tiêu diệt không tha. Kẻ nào bước lên một bước, tiêu diệt. Kiếm ý bao la, thiên uy rực rỡ. Các người thật sự là kiếm chủ sao? Các người còn muốn cố chấp đến bao giờ? Chẳng lẽ bọn họ thật sự là... Vậy nên Sở Dương học được Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, những tuyệt kỹ thần chủ này, còn có thể rút Thần Vương kiếm mà không bị phản phệ, thậm chí triệu hồi kiếm chủ. Hắn có thể làm được không phải là trùng hợp, mà là bởi vì hắn chính là thần chủ. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Xong rồi. Ta vừa nãy đã bất kính với thần chủ, bây giờ chỉ còn đường tiêu đời. Thật không ngờ, công ty của ta lại ẩn giấu một con chân long 3 năm trời. Chẳng lẽ mấy vị này là thật? Ta bắt đầu nghi ngờ bản thân rồi đấy. Không thể nào. 3 năm trước, thần chủ chúng phải huyết Đà La, không thể nào còn sống được. Sao có thể như vậy được? Chuyện này không phải là thật. Thần chủ là người như thế nào chứ? Đến lượt các người ở đây dùng ánh mắt thiển cận đánh giá ngài ấy sao? Cho dù hắn là thần chủ thật, nhưng độc của huyết Đà La không thể dễ dàng giải được như vậy. Hôm nay ta phải xem thử, người trúng huyết Đà La mà còn sống sót, công lực còn lại mấy phần. Cửu Long hộ thể. Là Cửu Long hộ thể. Thần chủ thiên uy, chúng ta kính phục. Sao anh lại có Cửu Long hộ thể? Cửu Long hộ thể? Cái gì mà Cửu Long hộ thể? Thần chủ tu luyện Cửu Long thần quyết, sở hữu Cửu Long chân thân. Đợi đến khi bị tấn công từ bên ngoài, sẽ xuất hiện Cửu Long hộ thể. Nếu hắn ta thật sự là thần chủ, vậy thì chúng ta, Giang Phong ta nhẫn nhịn mấy năm trời, chờ chính là ngày hôm nay nhất định đoạt lấy ngôi vị của hắn, nắm quyền uy thần điện. Nhưng tình hình hiện tại rất bất lợi cho chúng ta. Đi. Đứng lại. Thần Vương Yến vốn là hỷ yến, nhanh đón ta, bị các người làm loạn hết lên như vậy, không khí chẳng còn gì. Ngươi nói đến là đến, nói đi là đi. Ngươi coi nơi này là đâu? Thần chủ, thuộc hạ.
Thuộc hạ biết sai rồi. Chiến thần Giang Phong, người dẫn binh vào, bắt giữ kẻ mạo danh. Người đáng tội gì? Thuộc hạ nghe theo lời gièm pha của kẻ khác, chất vấn thần chủ trước mặt mọi người, bất kính với thần chủ. Xin thần chủ định tội. Kẻ bất kính thần chủ sẽ bị xử phạt thế nào theo quy định của thần điện? Kẻ bất kính thần chủ đáng chém. Chúng ta nguyện vì thần chủ tiêu diệt kẻ phản nghịch trong thần điện. Thần chủ, thuộc hạ vừa rồi lỡ lời, nhưng dù sao đi nữa, ta cũng là chủ của chiến bộ, lập nhiều công lao cho chiến bộ. Xin thần chủ cho một con đường sống. Nếu chiến thần Giang Phong đã nói vậy, nên chừa cho một con đường sống. Vậy ngươi tự đoạn một cánh tay đi. Thần chủ, Giang đại nhân thân là chiến thần, một đôi tay phong lôi đánh lui 8 vạn quân địch. Nếu mất đi một cánh tay, chiến lực chắc chắn sẽ bị tổn hại. Thần chủ, ngài đang nói đùa phải không? Ngươi thấy ta giống đang nói đùa không? Ý gì? Nghĩa đen. Ngươi tự động thủ, hay là để 3 vị kiếm chủ làm thay đây? Ta xong rồi. Thần chủ bắt đầu thanh toán rồi. Chiến thần Giang Phong là chủ chiến bộ của thần điện, hắn còn phải tự đoạn một cánh tay để bảo toàn tính mạng. Vậy còn chúng ta thì sao? Thần chủ, ngài thật sự muốn trở mặt sao? Sao? Khó xử lắm sao? Nếu là như vậy, ta nguyện vì chiến thần Giang Phong hiến một cánh tay. Giang Phong, thuộc hạ của ngươi đối với ngươi thật sự là trung thành tuyệt đối. Nhưng hắn là hắn, ngươi là ngươi. Hắn tự đoạn một cánh tay là chuyện của hắn, nhưng ngươi vẫn phải chịu phạt. Cái gì? Ngài. Thần chủ, chiến bộ là một trong 3 bộ quan trọng nhất của thần điện. Ngài bảo ta tự đoạn một cánh tay, chẳng khác nào thần điện mất đi một cánh tay. Nếu đã như vậy, vậy đổi người khác đến quản là được. Thần chủ, nếu chiến thần Giang Phong bằng lòng giao quyền, thuộc hạ tin rằng cánh tay chiến bộ này sẽ không bị phế. Giang Phong, ngươi phải biết quyền lực ngập trời trong tay ngươi là ai ban cho ngươi. Bản tôn có thể ban cho ngươi tất cả những thứ này, cũng có thể thu hồi. Được. Chúng ta đi. Thần chủ, thật ra ta Ngô Bạch Thành đúng là có chút lời lẽ không đúng mực, nhưng lần này thật sự đều là vì Triệu Thuần và chiến thần Giang Phong xúi giục cả. Ta bị tiểu nhân che mắt mà thôi. Bị tiểu nhân che mắt. Vậy xem ra người cũng oan uổng lắm nhỉ? Ngô gia ta đến tham dự thần vương yến là để chiêm ngưỡng dung nhan của thần chủ đó. Quỳ xuống. Thần chủ, ta Ngô Bạch Thành nguyện tự đoạn đường sống, còn mong thần chủ cho người đời sau của Ngô gia một con đường sống, người phẩm hạnh đoan chính. Nhưng Sở Dương, ta biết ta sai rồi, nhưng dù sao chúng ta cũng đã yêu nhau 3 năm. Anh vẫn còn tình cảm với ta đúng không, phải không? Cô không xứng. Đưa xuống. Hôm nay kẻ nào bất kính với thần chủ, ta tự mình thanh toán. Sở Dương, tối nay thần vương yến nhuốm máu tanh quá nhiều,
không còn thích hợp để dùng bữa nữa. Quả thật, Y Hàn đã chuẩn bị một ít trà thanh đạm. Nếu thần chủ không chê, tối nay có thể đến chỗ của Y Hàn. Y Hàn nguyện ý hầu hạ cũng được. Đã xảy ra chuyện gì? Chân thần chủ xuất hiện rồi. Chân thần chủ, đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Chúng tôi nhận được tình báo, tại bệnh viện Mayo Clinic ở nước mờ đã phát hiện dấu vết của thần chủ. Mayo Clinic, bệnh viện hàng đầu thế giới. Đúng vậy. Các loại dấu hiệu cho thấy thần chủ bị trọng thương, vẫn còn trong trạng thái hôn mê. Vậy nếu chân thần chủ tỉnh lại, vậy có phải là quốc yến 10 ngày sau có thể hủy bỏ được rồi không? Đợi sau khi chân thần chủ tỉnh lại rồi tổ chức cũng không muộn. Không được, thông báo đã thông báo cho toàn bộ Long Quốc rồi, là không thể hủy bỏ được. Trước mắt chỉ có thể giả vờ thành thật. Anh tiếp tục đóng vai thần chủ, chỉ cần không bị Giang Phong và bọn họ phát hiện dấu vết của chân thần chủ, vậy thì bọn họ sẽ không thể chứng minh anh là giả. Nhưng mà hiện tại quan trọng nhất là phải tìm hiểu tình hình của thần chủ. Tôi và Trịnh Hồng sẽ bay đến nước mờ một chuyến, bất kể thần chủ có tỉnh lại hay không. 10 ngày sau, chúng tôi đều sẽ trở về cùng anh tham gia quốc yến. Chuyện có phải dễ dàng như cô nói vậy không? Mọi hành động của tôi và Trịnh Hồng đều sẽ nằm dưới sự giám sát của Giang Phong và thế lực sau lưng hắn. Chuyến đi này hung hiểm, nếu 10 ngày sau chúng tôi không thể trở về, việc có tham gia quốc yến hay không, anh tự quyết định. Đại nhân, để một mình Sở Dương ở Long Quốc có phải sẽ rất nguy hiểm không? Tôi tin anh ấy không có vấn đề gì. Đi thôi. Quân chủ, đúng như ngài dự liệu, Hứa Linh Lung đã rời khỏi Long Quốc rồi. Không còn Hứa Linh Lung. Tại quốc yến, muốn lật đổ thần điện sẽ càng đơn giản hơn một chút. Ngài cố ý tiết lộ tin tức cho Hứa Linh Lung, dẫn cô ta ra nước ngoài là muốn tiêu diệt cô ta ở nước ngoài sao? Một người thông minh như Hứa Linh Lung sao có thể dễ dàng mắc câu như vậy được? Bởi vì chúng ta nhận được tin tức thần chủ thật sự còn sống, đang ở bệnh viện Mayo Clinic nước mờ. Tin tức này là thật. Cái gì? Vậy tại sao không trực tiếp tiêu diệt hắn? Nếu tiêu diệt hắn, vậy thì giả sẽ thành thật. Hiểu rồi. Vậy quốc yến 10 ngày sau nên thu lưới rồi. Đến lúc đó, kế hoạch của chúng ta sẽ thành. Linh Lung đã rời đi. Băng đảng Giang Phong và thế lực sau lưng hắn cũng nên lộ cái đuôi cáo ra rồi. Đặng đại nhân, lâu rồi không gặp. Thẩm đại nhân, quả thật là lâu rồi không gặp. Anh và ta, thân là người trấn giữ một phương của Long Quốc, thuộc về hai miền Nam Bắc. Nếu không phải hôm nay quân chủ tổ chức quốc yến để nghênh đón thần chủ, thì anh và ta ở tận hai phương trời. Việc gặp mặt thật sự là quá mong manh. Thẩm đại nhân nói rất đúng. Thần chủ biến mất 3 năm, nay đã trở về, mới tạo ra cơ hội cho chúng ta gặp mặt. Hiện giờ có thần chủ tọa trấn, Long Quốc ta sẽ không còn sợ hãi các nước địch ở bốn phương nữa, thịnh thế phồn hoa. Hãy nhìn vào hôm nay. Lời hai vị đại nhân nói e rằng có chút không phải phép. Bái kiến Bắc Tuyên Hầu. Vừa rồi Tiểu Hầu Vương nói lời nói có chỗ không thỏa đáng, còn xin Tiểu Hầu Vương chỉ rõ thịnh thế phồn hoa của Long Quốc dựa vào kỵ binh thép của quân chủ, vó ngựa đạp bay quân thù, dựa vào phụ thân ta tướng quốc đại nhân cải cách đất nước, dốc sức trị nước. Có liên quan gì đến thần chủ? Hôm nay quốc yến này là để chuyên ca tụng thần chủ công tích vĩ đại. Đặng đại nhân e rằng còn chưa nhìn rõ tình thế rồi. Người đâu? Tát miệng. Nhìn cái dáng vẻ này, phe cánh quân chủ e là muốn đoạt lấy quyền lực của thần chủ rồi. Cô xem, Đặng Thủ Nghĩa là người trấn giữ một phương mà còn bị tát. Chúng ta đây phải ăn nói cẩn thận mới được. Thần chủ đến. Bái kiến thần chủ. Hắn chính là thần chủ. Công chúa, thần chủ quả nhiên như lời quốc quân nói, anh tuấn tiêu sái, khí vũ bất phàm. Công chúa có thể gả cho người như vậy cũng coi là có phúc rồi. Hôn ước còn chưa công bố, không được nói bậy. Sở tiên sinh hôm nay hình như có chút không giống rồi. Hôm nay quốc yến, bản thân chủ đã đến rồi, vì sao không thấy quân chủ Dương Càn Khôn? Bẩm thân chủ, Dương quân chủ đang bàn bạc việc nước, e là sẽ đến muộn một chút.
Quốc Yến mà còn không đúng giờ, e rằng cũng khó mà lo liệu việc nước. Thần chủ đang trách cứ quân chủ đến muộn. Sao không nhìn xem bốn phía thần điện? Hôm nay để nghênh đón thần chủ trở về, vốn là chủ trương của thần điện, nhưng vì sao tam bộ nhất vệ không thấy chiến bộ Giang Phong và Hứa Linh Lung, thân vệ của thần chủ? Chẳng lẽ hai người này căn bản không đặt thần chủ vào mắt? Láo xược. Người biết người đang nói chuyện với ai không? Ta là người được quốc quân đích thân phong làm Bắc Tuyên hầu, lại là con nuôi của tướng quốc. Thần chủ cao cao tại thượng, dạy bảo ta vài câu thì được. Ngươi là cái thá gì mà dám đến trách mắng ta? Tình hình gì đây? Lập Nhân, đây là muốn công khai khiêu chiến thần chủ sao? Hôm nay hai bạt tai này coi như là đã hiểu rõ Quốc Yến hôm nay e rằng là nhắm vào quyền lực của thần chủ rồi. Yên là nói Lập Nhân là do quân chủ sai khiến, muốn ra tay với thần chủ. Thần chủ công cao trấn chủ, luôn bị quân chủ bài xích. Cái tên Lập Nhân này tuy có danh tước hầu, nhưng nếu sau lưng không có ai chống lưng, trước mặt thần chủ hắn dám thả một tiếng dám sao? Hôm nay xem ra có kịch hay để xem rồi. Cái tên Lập Nhân này hôm nay nổi cơn gì vậy? Tiểu hầu ra càng ngày càng ngông cuồng không ai bằng rồi. Xem ra đúng là ta ẩn cư quá lâu rồi. Một tiểu hầu ra nho nhỏ cũng dám khiêu chiến thần điện rồi. Người đâu, áp giải xuống, đánh 100 trượng. Các ngươi dám, nếu phản kháng thì lấy mạng ngay tại chỗ. Giang Phong chiến thần đến. Giang Phong, anh đến rồi, mau giúp ta nói một câu đi. Giang Phong, cậu thân là chủ chiến bộ, thần chủ đều đến rồi, sao cậu còn chậm trễ như vậy? Thần chủ đến rồi. Thần chủ ở đâu vậy? Thần chủ ở đây, còn không quỳ xuống. Sở Dương, ta đã nắm giữ đầy đủ chứng cứ của ngươi, chứng minh ngươi chính là đồ giả mạo. Ta xem ngươi còn có thể giả bộ được bao lâu. Thần chủ này lại là đồ giả mạo. Thảo nào nghĩa phụ dám bảo ta khiêu chiến thần chủ. Thần chủ lại là giả. Trên Quốc Yến không thể đùa được đâu. Giang Phong, ngươi đúng là ăn no quên đau nhỉ? Chẳng lẽ ngươi quên cánh tay trái của ngươi bị phế như thế nào rồi sao? Hôm nay Sở Dương sao cảm giác không giống lắm, cứ như là thần chủ thật vậy. Sở Dương, ngươi sẽ không thật sự cho rằng chỉ bằng vào một tia Trần Long khí còn sót lại trong Thần Vương lạnh, triệu hồi được một lần kiếm chủ, kích phát một lần Cửu Long hộ thể là có thể kê cao gối ngủ, tiếp tục dùng thân phận thần chủ lừa gạt thế nhân sao? Quá ngây thơ rồi. Chuyện gì vậy? Các người sao dám rút đao kiếm với thần chủ? Chư vị, thần chủ thật sự là Sở Lăng Thiên, còn người trước mắt này tên là Sở Dương. 3 năm trước thần chủ tử trận ở Bắc Cảnh, là Hứa Linh Lung tìm người này đến để hắn giả mạo thần chủ, mục đích thao túng toàn bộ thần điện. Hôm nay ta, Giang Phong, sẽ thay thần điện thanh trừ phản nghịch. Ngươi nói ta là giả, ta chính là giả sao? Thần chủ lạnh là vật tùy thân của thần chủ. Ngươi nếu lấy ra được thì là thật, lấy không ra thì là giả. Đến lúc đó 8.000 tướng sĩ ngoài điện sẽ lấy mạng của ngươi. Lần trước hắn dùng thần chủ lạnh triệu hồi kiếm chủ, kích phát Cửu Long hộ thể, thần chủ lạnh hẳn là đã vỡ tan rồi. Ta ngược lại muốn xem không lấy ra được thần chủ lạnh, ngươi làm sao tự chứng minh thân phận. Đừng nói thần điện sẽ không đồng ý, 3 vạn tướng sĩ Bắc Võ của Bắc Tuyên hầu ta cũng sẽ không đồng ý. Thần chủ lạnh ở trên người Hứa Linh Lung. Hắn lấy không ra thần chủ lạnh, hắn là giả. Ai nói không có thần chủ lạnh? Bái kiến thần chủ. Hứa Linh Lung, sao cô ta lại trở về? Quân chủ đại nhân, chẳng phải đã an bài người xử lý cô ta ở nước mờ sao? Ta trở về muộn rồi. Không muộn, kịch hay mới vừa bắt đầu. Ta còn tưởng rằng anh sẽ chạy trốn đấy chứ. Sao có thể? Có điều ta nhớ thần chủ lạnh đã vỡ rồi, không hoàn chỉnh. Yên tâm đi, đã sửa chữa xong rồi. Thần chủ lạnh ở đây, ai dám làm can? Không thể nào. Thần chủ lạnh hoàn hảo không hư hại. Thấy lạnh như thấy thần chủ. Người đâu? Giang Phong dám công khai phản nghịch thần chủ, bắt lấy hắn. Giang Phong, trên Thần Vương Yến, người hết lần này đến lần khác
nghi ngờ thân phận của ta, tổn thất một cánh tay. Hôm nay vẫn ngu xuẩn không thể tả. Cam tâm tình nguyện bị người ta lợi dụng. Nếu đã như vậy, truyền thần chủ lạnh. Vâng. Sao lại cảm thấy Sở Dương hôm nay có chút không giống? Kỳ quái, là ảo giác sao? Hắn cùng thần chủ hình như Giang Phong trực thuộc chiến bộ thần điện, thân là người đứng đầu chiến bộ, không coi pháp kỷ thần điện ra gì, bất kính uy nghi thần chủ, tự ý dẫn thành viên chiến bộ phạm thượng, quấy rối quốc yến. Hôm nay dưới cơn thịnh nộ, ra lệnh lấy đầu thị chúng. Không thể nào, ngươi là đồ giả mạo, sao có thể hạ loại mệnh lệnh này? Quân chủ sẽ đến cứu ta. Diệt gà dọa khỉ, lấy máu lập uy. Đây chính là phong cách của thân chủ. Quyết đoán, sự kiên quyết. Không tệ. Còn ai có nghi vấn gì không? Tiểu hầu gia, trước mặt thân chủ, tiểu nhân không dám tự xưng hầu gia. Hầu gia sao phải tự khiêm nhương? Ngươi chính là Bắc Tuyên hầu, được đương kim thánh thượng khâm phong, nghĩa tử của tể tướng. Ngươi có gì mà không dám chứ? Không dám. Ung Lập Nhân, hôm nay là quốc kiến, ngươi xúi dục đại thần đối đầu với ta, có biết tội không? Thần chủ, xin thứ lỗi. Thần chủ, xin thứ lỗi. Tự vả 30 cái để răn đe người khác. Đáng đời, để anh nếm thử mùi vị của cái tát. Là ảo giác của ta sao? Cảm giác thần chủ dẫn dắt chúng ta tiến về phía trước. Ở ngay bên cạnh. Thần chủ hôm nay đúng là uy phong quá, ngay cả nghĩa tử của tể tướng cũng dám đánh. Xin hỏi thần chủ, ở Long Quốc này còn có ai mà ngài không dám trách phạt không? Quân chủ đến rồi, bái kiến quân chủ. Lập Nhân bái kiến quân chủ. Tiểu hầu gia không cần đa lễ, hôm nay bản soái sẽ chủ trì công đạo cho cậu. Yến tiệc quốc gia còn chưa bắt đầu, ngài đã lấy mạng chiến thần Giang Phong, lại đánh nghĩa tử của tể tướng trọng thương, là có ý gì? Giang Phong là người của thần điện ta, muốn xử lý thế nào đều không liên quan đến ngài. Còn về hắn, không coi ai ra gì. Ta thay tể tướng dạy dỗ hắn một phen, để tránh ngày nào đó hắn ở bên ngoài gây chuyện thị phi cho ngài, làm mất mặt tể tướng. Ngài nếu là thần chủ, đương nhiên có thể. Nhưng ngài có phải không, Sở Dương? Vừa rồi Giang Phong cũng đã nhắc đến cái tên Sở Dương này, chẳng lẽ quân chủ cũng nắm giữ chứng cứ gì sao? Vừa rồi ngươi còn thao thao bất tuyệt, ăn nói lưu loát, sao bây giờ lại im lặng không nói gì rồi? Là bị bản soái đánh trúng yếu huyệt rồi sao? Sở Dương, ta không biết là ai. Được, vậy ta sẽ cho ngươi biết thế nào là biết. Xin chư vị xem, đây chính là thân bằng hảo hữu của Sở Dương. Sở Dương, ngươi có quen biết bọn họ không? Không quen. Không quen phải không? Được, ta đây sẽ giới thiệu cho ngươi từng người một. Vị này chính là mẹ ruột của Sở Dương. Công chúa, cô nói lời Dương Càn Khôn nói là thật hay giả? Dương Càn Khôn xưa nay thận trọng, sẽ không làm chuyện vô nghĩa. Những người này e rằng thật sự có chút giao thiệp với thần chủ. Còn vị này chính là bạn gái của Sở Dương. Sở Dương, cứu em với Sở Dương. Sở Dương, bà cao tuổi rồi, còn vừa mới xuất viện, bọn họ chịu không nổi đâu. Nếu như cậu đắc tội người ta, cậu cứ nhận đi, đừng liên lụy đến chúng tôi. Đại nhân, tôi với Sở Dương không có nửa xu quan hệ nào. Ngài vừa rồi cũng nói rồi, người bị bắt đều là người quen của Sở Dương. Ta vừa không phải bạn của cậu ta, cũng không phải người thân của cậu ta. Xin ngài tha cho ta đi. Nếu đã như vậy, vậy thì cậu đi chầu trời đi. Không quen biết, hoặc là nhớ không rõ, không sao, ta giúp ngươi hồi tưởng lại. Mời xem màn hình lớn. Thằng nhóc thối tha, chưa rửa tay đã ăn rồi. Sườn xào chua ngọt bà ngoại làm, ngon quá đi, ai mà nhịn được chứ.
Thằng bé này sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn mẹ. Cảm ơn bà ngoại. Em không biết viết, hay là chị dạy em đi? Đầu óc em làm sao thế? Câu hỏi này đã được nhắc đến rất nhiều lần rồi. Sở Dương trong đoạn phim giống hệt thần chủ trên đài. Lẽ nào vị thần chủ trước mắt chúng ta đây thật sự là giả sao? Giỏi lắm Sở Dương, dám mạo danh thần chủ. Hôm nay chính là ngày tàn của anh. 3 năm trước thần chủ biến mất, ngay cả Hoàng huynh ta cũng không biết tung tích của ngài. Lẽ nào thật sự ẩn giấu bí mật không ai biết? Ông tung ra những thứ này muốn nói gì? Nếu như những chứng cứ này còn chưa đủ để thừa nhận thân phận giả của ngươi, vậy thì xem đoạn này đi. Chư vị, thần chủ thật sự hiện đang ở bệnh viện Mayo Clinic mở quốc, hôn mê bất tỉnh. Thần chủ thật sự đang ở bệnh viện Mayo Clinic. Thảo nào thần chủ 3 năm không hề xuất hiện, hóa ra là trong trận chiến 3 năm trước bị trọng thương, đến nay vẫn chưa tỉnh lại. Chuyện này không thể nào. Ta rõ ràng đã ở bệnh viện Mayo Clinic bố trí người ở ngoài cửa. Lẽ nào bị người của Dương Càn Khôn? Đại nhân, chúng ta không diễn tiếp được nữa rồi. Chư vị, sự thật đã bày ra trước mắt. Vị mà các vị nhìn thấy đây chỉ là người thế thân của thần chủ, đồ giả mạo. Mà thần chủ thật sự hôn mê bất tỉnh. Sở Dương, còn không mau lan qua đây, quỳ xuống chịu tội. Vậy nên Dương Càn Khôn, ông suy đoán rằng ta là Sở Dương, còn thần chủ thật sự từ 3 năm trước đã bị trọng thương, nằm trên giường bệnh. Là như vậy sao? Sao? Còn muốn biện minh sao? Chỉ là những điều này đều là suy đoán của ông mà thôi. Ông muốn biết tình hình thực tế không? Lẽ nào những gì chúng ta biết còn chưa đủ là sự thật sao? Bái kiến thần chủ. Chỉ có thần chủ mới có thể rút được thần vương kiếm, không bị phản vệ và có thể triệu hồi kiếm chủ. Dương Càn Khôn, muốn nghe phiên bản của ta không? Sao có thể? Ở Hải Thanh, hắn có thể rút thần vương kiếm, không bị phản vệ là vì thần chủ lạnh, nhưng chân long khí trong thần chủ lạnh đã tiêu hao hết rồi. Sao hắn có thể triệu hồi kiếm chủ lần nữa? 3 năm trước, ta tay cầm thần vương kiếm, một mình ở Bắc Cảnh đối đầu với thập bát quốc chiến thần. Trận chiến đó, ta bị người hãm hại. Chúng phải độc huyết Đà La của Tu La chiến thần, Trạm Lư Cự Huyết, 2 vị kiếm chủ để bảo toàn tính mạng cho ta, chiến tử ở Bắc Cảnh. Đến nay 5 vị kiếm chủ, chỉ còn lại 3 vị, mà ta dưới sự hộ tống trung thành của họ mới may mắn sống sót. Sau đó ta vì điều tra chân tướng, du ngoạn thế gian. Cũng là vào lúc đó ta tìm được người anh em song sinh của ta, Sở Dương. Gì? Sở Dương là anh em ruột thịt của thần chủ. Thảo nào hai người giống nhau đến thế. Chỉ tiếc Sở Dương mạnh vận chân chuyên, mắc bệnh hiểm nghèo, ta liền đưa nó đến bệnh viện Mayo Clinic ở nước mờ chữa trị. Chỉ là đến giờ vẫn chưa tỉnh. Sở Dương không có ở đây, mẫu thân lại sinh bệnh. Ta không thể không buông bỏ thân phận để chăm sóc mẫu thân. Cũng là vào lúc đó, một kế hoạch cấp ủ 3 năm liền hình thành. Ta liền lấy thân phận Sở Dương. Ý của ngươi là người nằm ở nước mờ là Sở Dương, ngươi mới là thần chủ Sở Lăng Thiên thật sự. Chuyện này không thể nào. Ta lấy thân phận Sở Dương thành của mình 3 năm, mục đích của việc đó là dẫn ra Giang Phong, kẻ phản bội thần điện, cùng với những kẻ vẫn luôn thèm khát ngôi vị Long Quốc phía sau hắn. Dương Càn Khôn, 3 năm trước, nếu không phải ông tiết lộ tin tức cho 18 nước trước, ta sao có thể bị ám hại? Vì tư lợi cá nhân thông đồng với địch phản quốc là trọng tội chu di cửu tộc. Không thể nào. Sở Lăng Thiên chúng phải huyết Đà La, cho dù có 2 vị kiếm chủ liều mình cứu giúp, người cũng không thể còn sống. Nhất định là đang gạt người. Ta chỉ tin người mới là Sở Dương, người hôn mê bất tỉnh kia mới là thần chủ. Dương Càn Khôn, ông cho rằng quốc yến hôm nay là ván cờ của ông sao? Ông lầm rồi. Quốc yến hôm nay là do ta và Quốc Quân một tay lên kế hoạch, đợi ông lộ ra đuôi cáo để tóm gọn các người một mẻ lưới. Quốc Quân vậy mà cũng tham gia vào. Quốc Quân tuy rằng việc gì cũng thuận theo ông, nhưng hắn sớm đã biết ông có tâm phản nghịch.
Hắn luôn nhẫn nhịn, chỉ vì tìm kiếm thời cơ thích hợp. Mà hôm nay chính là thời điểm thu lưới. Sao có thể như vậy? Thì ra lại là bố cục kinh thiên động địa như vậy. Thần chủ ẩn nhẫn 3 năm, chỉ vì hôm nay. Thật khó mà tưởng tượng được. Nói như vậy, Hoàng huynh không công bố hôn sự của ta và thần chủ là đang chờ ngày này. Không thể nào. Tất cả chuyện này đều là lời nói dối do ngươi bịa đặt. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi. Cái tên hàng giả này. Ngươi vậy mà đã đạt đến thần cảnh. Dương Càn Khôn, ông đại thế đã mất, còn không mau đầu hàng. Cho dù ngươi là thần chủ, cho dù ngươi đã bước vào thần cảnh, thì sao chứ? Ta là tổng tư lệnh Tam quân Long Quốc. Hiện giờ Tam quân đều đang đợi lệnh ngoài Thượng Kinh. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn chúng sẽ xông vào Thượng Kinh. Đến lúc đó, máu chảy thành sông. Ngươi chính là tội đồ thiên cổ. Cuối cùng ông cũng thừa nhận rồi. Có điều, ông mừng hơi sớm rồi. Các tướng lĩnh Tam quân đã bị bắt hết rồi. Dương Càn Khôn, cứu binh của ông đến không được đâu. Cái gì? Người đâu? Bắt hắn lại, đưa vào Thiên Lao, giao cho quốc quân xử trí. Sở Dương, anh không phải là thần chủ, anh cũng không bước vào thần cảnh. Vừa rồi, anh dùng là vô lượng thần công, là thương địch 1000, tự tổn 800. 3 năm trước, là thần chủ tìm được anh, truyền thụ cho anh Cửu Long thần quyết và vô lượng thần công đối phó Dương Càn Khôn. Tất cả những điều này, thần chủ 3 năm trước đã an bài xong tất cả. Ta là ai quan trọng sao? Sở Dương chính là Sở Lăng Thiên, Sở Lăng Thiên chính là Sở Dương. Bất kể Sở tiên sinh là ai, chỉ cần ngài nguyện ý, Y Hàn nguyện ý đi theo cả đời. Tự giới thiệu một chút. Ta, công chúa Ninh Dương của Long Quốc, Long Uyển Ninh, vị hôn thê tương lai của anh.